và cũng như là lần thứ ba anh ta đến Việt Nam để tham quan, và đây là lần đầu tiên mà anh đến thư viện để mà tham quan cũng như là viếng thăm thầy. Vâng, rất vui khi gặp bạn ở Bạn có thể giới thiệu cho chị biết là bạn cơ duyên nào tiếp tục tới sống Pháp của thầy? So how did you know teacher? Teacher. So, yeah, was introduced to me by my Vietnamese girlfriend maybe around 1 year ago. Yeah, after she knew him for maybe 3 years, almost 3 years. 1 year, but 3 years. So I know about the teacher for 1 year, and since then I've been only reading his English translation that's on the website, because I don't speak Vietnamese, I don't understand. So for me, the only available things were just English translations that I found so far. That's my source of information. So, dạ thì anh biết đến thầy là có một cô bạn gái hướng dẫn cho anh, và anh biết đến thầy khoảng 11 năm, và cô bạn gái thì biết được đến Pháp thì khoảng 3 năm. Thì tất cả thông tin mà anh biết được là nhờ qua cô bạn gái là chủ yếu, và sau đó thì anh sẽ tìm những thông tin thêm qua các website mà thư viện có cung cấp trên mạng. Bởi vì anh là không có biết nói tiếng Việt nên là đa số đọc sách qua bản tiếng Anh ạ. Dạ, cảm ơn ạ. Thì con xin phép hỏi là ấn tượng đầu tiên của chú khi mà biết đến thầy. So what is your impression regarding Yeah. So for me, actually the point where I learned about the teacher, it was the point when I learned about the origin Buddhism. And for me, it was very important because until then I knew about Buddhism as only developed Buddhism, about the temples. For us in the Western world, when you say Buddhism, it means temples, insects, people praying in the temples, and I didn't knew about the difference between the origin and development. So for me, our teacher and the whole idea of origin Buddhism came to me at the same time, maybe 1 year ago, and I was amazed by the idea, and it changed my life completely. Thank you for sharing. Thì anh biết đến đạo Phật, và cái ấn tượng đầu tiên là đầu tiên thì anh chị biết đến đạo Phật là theo phương Tây, khi mà họ nhìn vào đất nước châu Âu của mình hoặc là Việt Nam nói chung, thì họ nghĩ là khi mà nghĩ đến đạo Phật thì điều đầu tiên đó là những cái chùa rất là to, và họ đi đến này chỉ cầu nguyện. Đó là văn hóa chung của châu Á mà thôi, chứ sẽ không có gì đặc biệt so với đạo gốc của anh. Tuy nhiên là sau khi mà được biết đến về đạo Phật Nguyên Thủy cũng như là đạo Phật Phát Triển thì sẽ có hai cái nó hoàn toàn trái ngược với nhau. Thì cái điều này đã thay đổi cuộc sống của anh hoàn toàn luôn. Anh đã thay đổi rất là nhiều, cũng như là giúp cho anh mở rộng được kiến thức về đạo Phật rất là nhiều luôn ạ. Như vậy có nghĩa là bạn đến với đạo Phật là để nghiên cứu và để hành trì luôn ạ? Để nghiên cứu hay là để hành trì? Vì thấy nó mới lạ thì nghiên cứu hay là để hành trì luôn? So when it comes to original Buddhism, so what do you think? Like you want this idea, original Buddhism? Do you think you kind of practice the method, or you just try it as a vision? You just broaden your horizon, or you want to put it in the So for me, the original Buddhism became the part of my life. It's what I do, and I follow the 5 rules in my everyday life. And yeah, I think that so far I didn't find any other more interesting philosophy to have in life and to get by. So for me, I think this will be the only way in my life to follow, because I think that's the right path, not only for me, but also for others, everyone, people around me especially. Thank you for sharing.
Thì anh có chia sẻ là với anh thì cái phương pháp này rất là thực tế, nên là đối với anh sẽ áp dụng vào thực hành luôn ạ. Thì hiện tại anh đã giữ năm giới và đó là một cái như là một phần cuộc sống của anh, và đây anh nghĩ đó là một cái lối đi rất là chính xác mà mọi người, tất cả mọi người cần phải thực hành, không chỉ của riêng anh mà tất cả mọi người và một tập thực hành. Anh ơi, thế bạn có thể bạn nghĩ là gì anh sống để cho mọi người Remember to share. Vâng, cảm ơn. Thế bạn hỏi giúp mình xem là bạn lên biết pháp được 4 năm thì bạn ấy ăn chay được bao nhiêu? So how long have you been doing a vegan? So I've been vegan since 2 years. It started as a basically experiment because I wasn't aware of what vegan means. I didn't know the difference between vegan and vegetarian. But after talking to one of my friends who had been vegan for 30 years, he explained what is the philosophy about. And I was basically so hooked that I tried to get as much information as possible to learn about it the most. And after 1 month of gathering the information, which during that month I was already vegan, I decided there is no way back and this is the right way. Anh đã ăn thuần chay được 2 năm rồi ạ. Thì đầu tiên thì anh ăn thuần chay là chỉ là một ý kiến do bạn của anh ta. Anh có một người bạn thì ăn chay trường được 30 năm. Thì đó thì anh nhận được lời khuyên từ bạn của anh ấy và anh bắt đầu ăn chay. Ban đầu anh ăn chay chỉ để cho vui thôi ạ. Thì sau đó khi mà ăn chay được 1 tháng, trong cái quá trình mà ăn chay trong 1 tháng đó thì anh bắt đầu tìm hiểu về ăn chay trường luôn. Thì sau đó khi mà sau 1 tháng đó anh quyết định ăn chay trường luôn, tại vì anh suy nghĩ đây là một cái lối đi mà anh cần phải thực hiện nó, tại vì nó mang được rất là nhiều lợi ích cho anh, nên là anh quyết định trở thành một ăn chay trường luôn ạ. Tức là bạn ấy ăn chay trường đây gần 2 năm luôn. Dạ, Gần 2 năm. chắc là hơn 2 năm, vài tháng, một hai ngày. Mình hỏi bạn ấy xem là bạn ăn chay với lòng thương yêu thực tế được không? Là từ khi nào? So you have been being a vegan, but when did you start being a vegan because of the animals? It was right from the very beginning, where I realized that it's the only sustainable way of living that you can have in your life, and it goes on and on with the animals. Yeah, I think the realization came after the fact that you have options to go to the supermarket and buy meat or buy plant-based stuff, and you can actually choose, and you have the ability to choose the food that haven't been suffering for animals. So I think I've been here for the animals even since the very beginning. Thank you for the question. Thì anh có trả lời là anh ban đầu anh ăn chay là vì để vui thôi. Tuy nhiên là sau 1 tháng thì anh nhận ra được là ăn chay mang nhiều lợi ích, cũng như là nhận ra được ăn chay sẽ giảm được cái sự sát sinh cũng như là giảm cái sự tổn hại đến động vật. Và từ đó là một trong những cái lý do mà anh bắt đầu ăn chay trường, nên là nó sẽ bắt đầu từ những ngày đầu tiên mà anh bắt đầu ăn chay luôn. Có thể hỏi bạn ấy rất là khi mà từ chính khách hàng được gần 1 năm rồi thì bạn áp dụng mình đã buông lỏng nhân quả như thế này thì thấy hiệu quả của mình có những chuyển đổi như thế nào? Và gia đình, bản thân gia đình và các mối quan hệ xung quanh. So you have been being a vegan you have been knowing about the teacher for 1 year. So what has changed since you know about the teaching, the methods and everything, like about your relationship with other people, your house, everything like that? So the teacher was a door for me for the origin Buddhism, and through the teachings I learned about the ideas and all the principles and the method you have to obey in life in order to be at peace with yourself. So you can be at peace with everyone else around you. And these teachings helped me realize that this is the right way. So we could say that the teachings of our master changed completely the way how I approach the relationship with people. So, for example, I
in Eastern Europe or in Western world in general, the alcoholism is much bigger addiction compared to the Asia. Yeah, because of different reasons. And for us, for example, it's pretty common to go for a drink almost every day, and everyone drinks constantly. Alcohol is a crucial part of our life, and it was very hard to get off it because there are huge negatives coming from drinking alcohol every day. And actually, when I stopped because of Buddhism to drink alcohol, I realized that how bad this life choice was to even start. But luckily, I was able to get off the alcohol, and not only alcohol, but also drinking caffeine and all the addiction slowly. I think because of the original Buddhism and the teachings of our master, I'm getting slowly rid of all the addictions. So my mind is a little bit more pure, so I can concentrate on having a good life. Thank you for your sharing. Dạ thì anh có chia sẻ là sau khi mà biết việc đến Phật thì đạo Phật của thì cuộc sống của anh đã có rất là nhiều sự thay đổi. Đầu tiên là anh cảm thấy có cái mối quan hệ gần xung quanh anh thì anh cảm thấy cái sự thay đổi rõ ràng hơn, là anh cảm thấy có sự bình yên hơn trong tâm hồn của anh khi mà ra việc đến đạo Phật. Và sau khi biết được 5 giới của Đức Phật thì anh bắt đầu bỏ uống rượu khoảng một năm thì anh có chia sẻ là trong cái văn hóa của người Tây nói chung thì cái văn hóa uống rượu nó rất là phổ biến, dựa so sánh với cái văn hóa của châu Á mình thì khi mà anh quyết định bỏ rượu thì anh cảm thấy đó là một cái lựa chọn rất là đúng đắn và anh cảm thấy rất là hay luôn ạ. Và ngoài ra thì anh cũng bỏ uống cà phê gần đây và anh cũng cảm thấy là có rất là nhiều cái sự thay đổi tích cực trong cái việc mà từ bỏ những cái sự nghiện ngập như thế ạ. Như vậy là trong quá trình mình thực hiện 5 giới, tức là giới thứ 5 là có phải là gì khó khăn nhất không? Cái đó là ngoài ra là mình có lòng tin thôi. Bạn sao áp dụng một cái gì đấy hiểu biết hay là một cái lý luận, cái gì đấy có lợi ích từ để mà mình hành trì được 5 giới trọn vẹn như không? So the question is there any struggle when you follow the 5 rules? Struggle. The method that you try to... Luckily for me, I'm kind of an extremist in this. It meaning when I think about an addiction and I realize I have the rational argument for an addiction to be bad, I can switch from not using this substance, for example, coffee or drugs like whatever, alcohol, what it is. I can switch in an extreme way from one way to another, and that was my case. That luckily, when I realized that these addictions are not good for me, I could change in one day. So I consider it as my strength, so I can do this. Thì có một điểm mạnh của anh đó là anh là một người cực kỳ là nghiêm khắc, nhưng mà khi mà anh biết là có một cái điều gì đó mà anh đang làm không tốt cho bản thân mình, chẳng hạn như là uống rượu hoặc là uống cà phê, thì nếu mà anh nhận ra đó là điều không tốt thì anh liền thực hiện được. Ví dụ ngày hôm nay là ngày mai anh liền bỏ ngay lập tức liền luôn, nên là đối với anh sẽ không có những cái khó khăn gì mà khi mà anh muốn giữ 5 giới này. Tức là thực tiến anh nghĩ là Dạ. em có thể hỏi thêm một chút thì đấy là tới khi mình thực hiện 5 giới như thế là bản thân mình thấy là có nhiều lợi ích cho bản thân, thì có thể quan sát ở xung quanh xem là tác động của mọi người có hài lòng hoặc là có thể khác có thể cảm thấy không? Trong công việc, trong học tập, bạn đang học là những cái lợi ích mà về bên ngoài đúng không? Ví dụ như trong học tập hay là trong những lúc công việc ấy, các bạn hoàn toàn so seeing you follow the 5 rules, is there anything that brings benefit for yourself, like the surroundings, like the job, your health, your relationship? Is there any like striking example that you want to share? Yeah. I think one of the differences that I can spot in my life is to be aware of every time in my life, during my life, when I sense that there is something wrong. For example, I would like not steal exactly, but
I would, for example, would say some bad things about another person, or I would like, I don't know, sense that something is wrong. That in my previous life, without knowing the 5 rules, I would be able to just do it, and that would be it. But since I knew about the 5 rules, I'm much more present in this moment, and I can realize that at this moment that this is it. I need to be strong, and I so I don't do the thing. And for me now, I don't have to look for energy to do it. I can just be aware that it's a good thing not to do it. Dạ, thì anh có chia sẻ về bản thân anh thôi ạ. Là đầu tiên là sau khi mà anh giữ năm giới thì anh nhận ra được là anh có cái năng lượng hơn để mà anh giúp cho mình dạng như là tác ý để mà không làm những cái chuyện xấu. Ví dụ như là khi mà gặp một cái ai đó thì lần đầu tiên thì chỉ là mình là con người nên là có cái khả năng là mình sẽ muốn nói xấu một cái ai đó. Tuy nhiên là khi mà theo được năm giới thì anh có cái năng lượng cao hơn, anh tác ý được và anh loại trừ nó ra được và anh không làm cái điều đó nữa. Dạ. Đó là một cái ví dụ mà anh muốn chia sẻ cho mọi người ạ. Cảm ơn chia sẻ rất là hữu ích ạ. Và con cũng thấy là anh đã tự năm cái tế đấy rất là tốt. Thì trong quá trình mà mình tìm hiểu đạo Phật thì ngoài ngôn ngữ ra thì còn khó khăn gì nữa? Dạ, ngôn ngữ. Ngoài ngôn ngữ ra thì bạn còn khó khăn gì để tiếp cận? So outside the language barrier to approach the mentor, the teacher, is there any struggle that you find? Struggle. Yeah, any struggle outside the language barrier? Well, there is not so many teachings I can get from the English translation. It's only a few, but they are the most basic. And in there, I didn't see any struggle. Everything is well understood. I think it's a good translation for me. No problem. Dạ thì anh có chia sẻ là ngoài ngôn ngữ ra thì trên website sẽ có những cái bản phiên dịch cho anh. Thì những cái bản phiên dịch đó rất là tốt, rất là dễ hiểu để cho anh có thể tiếp cận được đạo Phật. Tuy nhiên là có một cái điểm hơi khuyết điểm ở đây là không có nhiều cái bản phiên dịch để cho anh tìm hiểu sâu hơn. Dạ. Cảm ơn sự đóng góp của anh ấy và cảm ơn anh ấy đã tham gia một phỏng vấn. Chúc anh ấy có một cuộc sống đúng giới luật để được luôn luôn được giới luật bảo vệ. So thank you for the interview. Thank you very much. Chúc nữa đi. Có lời chúc nữa đi nha. Yeah. So thank you for the interview and answer all of the questions. We really appreciate your questions and we wish you a good life by following the 5 rules. So thank you very much. Thank you for the 5 rules and the teachings. Cảm ơn rất nhiều. Thank you very much. Thank you. Cảm ơn. Cảm ơn.